Dòng xe Naked Bike thuộc phân khúc phân khối lớn nhập môn, tức là 175cc đến 400cc, đang được rất nhiều các hãng xe dành sự quan tâm đặc biệt, nhất là đối với thị trường của Việt Nam. Và nhờ vậy mà chúng ta đang có rất nhiều những sự lựa chọn khác nhau, bao gồm Kawasaki Z400, KTM Duke 390, Yamaha MT-03, Honda CB300R, BMW G310R, Benelli BN302S, Kawasaki W175, CF400NK, CF300NK, Yontech 310R, GPX Max 300, GPX Legend 200, Legend 250 Twin, GPX Gentleman 200 và GPX Racer 220. Trong vlog ngày hôm nay, mình sẽ mang lại một cái nhìn tổng thể để các bạn có thể so sánh và cân nhắc lựa chọn xem nên mua chiếc Naked Bike phân khối lớn nhập môn nào. Đầu tiên là Kawasaki Z400, hiện tại đã được bán chính hãng với mức giá 149 triệu. Điểm mạnh của mẫu xe này là khối động cơ xi lanh đôi 399cc cho ra công suất cực đại đạt 44.8 mã lực, mạnh mẽ nhất trong toàn bộ phân khúc. Bên cạnh đó là thiết kế theo phong cách Tsugumi, vốn dĩ đã rất là nổi tiếng trên các thế hệ Naked Bike dòng Z series của Kawasaki. Tuy nhiên, xét về công nghệ và trang bị thì Z400 gần như không có gì nổi bật, ngoài trừ hệ thống chống bó cứng phanh ABS và bộ ly hợp chống trượt bánh sau slip bật lức khá là thua thiệt so với mặt bằng chung. Tiếp theo là KTM Duke 390, được đánh giá rất cao về mặt ngoại hình, gần như là một phiên bản thu nhỏ của người đàn ông danh tiếng Super Duke 1290, đi cùng với vô số những trang bị xịn sò như là hệ thống đèn full LED, phụ trợ upside down, phanh ABS 3 chế độ tùy chỉnh, có bấm ga điện tử, hệ nút bấm đèn LED âm bản và đặc biệt là màn hình TFT cỡ lớn rất đẹp, có thể kết nối với điện thoại và tùy chỉnh thông qua hệ nút bấm riêng biệt nằm trên cùng tay lái. Đây là những trang bị mà chúng ta thường chỉ thấy trên những mẫu xe đắt tiền và KTM Duke 390 cũng không ngoại lệ. Mẫu xe này đang được bán chính hãng với mức giá 155 triệu, cao nhất trong danh sách mà chúng ta có ngày hôm nay. Ngoài ra khi nhắc đến KTM thì chúng ta cũng không thể nào bỏ qua được cái khối động cơ xi lanh đơn luôn mang lại nước đề mạnh mẽ và phấn khích đặc trưng của hãng. Trái ngược với Duke 390 thì chúng ta sẽ có Honda CB300R, tuy vẫn là xi lanh đơn nhưng nhẹ nhàng, điềm đạm hơn nhiều. Công suất cực đại cũng chỉ đạt 31 mã lực, cho nên chỉ phù hợp với những bạn không đặt nặng lắm cái yếu tố về sức mạnh của khối động cơ. Hiện tại Honda CB300R đang có mức giá niêm yết là 140 triệu. Tuy nhiên, với những chương trình khuyến mại khác nhau, các bạn sẽ có thể mua được mẫu xe này với tầm giá chỉ hơn 110 triệu. Hoàn toàn xứng đáng cho cái thiết kế Neo Sport Cafe sang trọng lịch lãm cùng với đầy đủ các trang bị cơ bản. Đến mẫu xe thứ tư là Yamaha MT-03 với bản nâng cấp facelift mới nhất. Cá nhân mình đánh giá đây là một sự lựa chọn gần như toàn diện nhất, tương đối tốt với tất cả mọi mặt. Chúng ta có một cái thiết kế hiện đại, thu hút, trang bị thì đầy đủ phanh ABS, phụ upside down, hệ thống đèn full LED, đồng hồ full LCD vân vân. Khối động cơ xi lanh đôi 42 mã lực, vừa có nước đề tốt, vừa có top speed cũng rất ổn, đặc biệt là mức giá hợp lý chỉ tầm 130 triệu. Thực tế, để tạo ra được một sự lựa chọn có thể cân bằng rất nhiều yếu tố liên quan như vậy là một điều không hề dễ dàng, và hơn tất cả BMW là hãng xe hiểu rõ nhất. Quân bài đầu tiên của họ trong phân khúc Naked Bike phân khối lớn nhập môn là BMW 310R đã bị định giá ở mức quá cao. Mặc dù đã có những cải tiến đáng kể ở phiên bản mới nhất năm 2021 như là giảm giá bán xuống còn 149 triệu, cập nhật thêm về trang bị để tạo ra lợi thế như là phanh ABS, phụ upside down, đèn full LED, màn hình LCD, bấm ga điện tử, bộ ly hợp chống trượt vân vân. Tuy nhiên, khối động cơ xi lanh đơn 34 mã lực vẫn là một điểm trừ lớn, cộng thêm phần ngoại hình không thực sự nổi bật. Do đó, 310R gần như chỉ dành cho những anh em vốn là fan của thương hiệu BMW. Vừa rồi là những mẫu xe đến từ các thương hiệu lớn của Nhật Bản, châu Âu, chất lượng và sự ổn định đều đã có một cái sự tín nhiệm rất lớn từ cộng đồng. Còn bây giờ là phần còn lại mà mình gọi chung là lựa chọn giá rẻ. Trước hết, CF400NK là có dung tích khối động cơ khủng nhất 400cc, xi lanh đôi và cho ra công suất cực đại đạt 41 mã lực.
sở hữu một vẻ ngoài to lớn, hầm hố đi cùng với mức giá bán rất hợp lý chỉ 95 triệu. Điểm trừ của CF 400NK là thua thiệt về mặt trang bị khi chỉ có ABS và đồng hồ LCD, phụ trước vẫn là dạng ống lồng và đầu đèn bóng halogen. Trong khi đó, người đàn em CF 300NK thì hiện đại hơn nhiều với màn hình TFT có thể kết nối với điện thoại, hai mod chạy là Sport và Rain, có Sleep Click, phụ trước upside down, hệ thống đèn full LED vân vân. Tuy nhiên, khối động cơ thì lại là cylinder và chỉ đạt 27 mã lực. Mức giá của CF 300NK cũng cực kỳ cạnh tranh chỉ 69 triệu, ngang mức các mẫu phân khối nhỏ 150cc nhưng ăn đứt về mọi mặt, đương nhiên là trừ phần thương hiệu. Sự lựa chọn tiếp theo cũng là một hãng xe đến từ Trung Quốc, Yontech 310R. Lợi thế lớn nhất của mẫu xe này là đến từ thiết kế. Cá nhân mình đánh giá đây là mẫu naked bike phân khối lớn nhập môn đẹp nhất. Bên cạnh đó là những trang bị tính năng duy nhất so với các đối thủ còn lại, như là gắp sau dạng đơn, nắp bình xăng mở bằng điện, mâm đúc phế xước và đặc biệt là Smart Key. Sức mạnh khối động cơ của Yontech 310R cũng thể hiện ở mức tương đối tốt, cylinder 34.8 mã lực, tuy nhiên mức giá thì lại khá cao. Cũng trong tầm giá đó chúng ta còn có Benelli BN302S 99.8 triệu. Xét riêng trong tất cả các hãng xe đến từ Trung Quốc thì mình dành sự tin tưởng cho Benelli cao nhất. Đơn giản là vì đã xuất hiện ở nước ta từ khá sớm và tồn tại khẳng định được một vị trí tương đối trong giới anh em chơi xe. Quá trình duy tu, bảo dưỡng, sửa chữa hay là thay thế cũng đều rất là dễ dàng. Một điểm nổi bật nữa là âm thanh tiếng bô mang lại của BN302S rất hay, tiếng dài đều, hệt như là một khối động cơ 4 máy. Điểm trừ của mẫu xe này là đến từ cái thiết kế không quá thu hút và trang bị cũng chỉ ở mức cơ bản đủ dùng. Bây giờ chúng ta sẽ đến với các sự lựa chọn còn lại từ GPX Thái Lan. Nhìn chung thì toàn bộ cũng đều là giá rẻ, có thiết kế bắt mắt, dung tích khối động cơ được xếp vào dạng phân khối lớn nhập môn. Tuy nhiên thực tế thì chỉ để cạnh tranh với các mẫu phân khối nhỏ 150cc. Đầu tiên là GPX Max 300, mẫu xe có dung tích khối động cơ lớn nhất của hãng và cũng là 300cc có giá rẻ nhất chỉ 67 triệu, đi cùng với thiết kế lạ mắt kết hợp giữa cổ điển và hiện đại. Thấp hơn một chút, nếu các bạn muốn một mẫu naked bike theo phong cách hiện đại thì sẽ có Racer 220 53 triệu. Thuần cổ điển thì chọn Legend 200 49 triệu. Lịch lãm hơn, châu Âu hơn một chút thì là Gentleman 200 58 triệu. Cuối cùng là GPX Legend 250 Twin, mẫu xe đắt nhất của GPX 75 triệu và là khối động cơ cylinder duy nhất của hãng. Bên cạnh đó còn có một trường hợp hơi bị khác biệt một chút là Kawasaki W175. Vì dung tích xi lanh thực tế lên đến 177cc nên vẫn phải bất đắc dĩ xếp chung mâm với những người đàn anh phân lớn nhập môn, đang được bán chính hãng là 66 triệu. Nếu các bạn muốn mua một mẫu naked bike thuần classic nhưng cần độ tin tưởng cao, thương hiệu uy tín thì đây là sự lựa chọn duy nhất. Tóm lại, Kawasaki Z400 thì mạnh mẽ nhất, tốc độ nhất. KTM Duke 390 thiên về nước đề. Honda CB300R lại đề cao tính ổn định, nhẹ nhàng từ tốn. Còn Yamaha MT-03 sẽ là sự lựa chọn tương đối cân bằng về mọi mặt. BMW G310R sẽ là sự lựa chọn dành cho những anh em yêu thích cái thương hiệu và phong cách thiết kế của BMW. Benelli BN302S có âm thanh tiếng bô hay, là thương hiệu Trung Quốc đáng tin nhất. Yontech 310R thì thiết kế đẹp đi cùng với những trang bị độc quyền. Tương tự như Yontech nhưng mức giá rẻ hơn thì chúng ta có CF 300NK. Cắt bớt trang bị rồi nâng cao sức mạnh khối động cơ thì ra CF 400NK. Còn mức giá rẻ nhất thì chúng ta quay qua lựa chọn GPX. Hai máy có Legend 250 Twin, cổ điển kết hợp với hiện đại thì có Max 300, Gentleman 200. Riêng chất hiện đại thì chọn Racer 220, thuần classic là Legend 200. Còn vẫn là thuần classic nhưng cần sự tin tưởng sẽ là Kawasaki W175. Đầy đủ tất cả cho các bạn lựa chọn. Hãy để lại mẫu xe mà các bạn đánh giá cao nhất ở bên dưới phần bình luận của video cho mình biết nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye.